Xin chào 500 anh em. Mình là Neo TV đây. Cảm ơn anh em đã ghé thăm kênh Neo TV của mình. Tìm hiểu biển đảo quê hương không chỉ là niềm đam mê, mà còn là trách nhiệm của mỗi người con Việt Nam. Hôm nay, mình xin giới thiệu một số thông tin cơ bản về quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam để anh em tham khảo. Quần đảo Hoàng Sa theo cách gọi của Việt Nam, tên gọi quốc tế phổ biến bằng tiếng Anh là Paracel Islands, còn theo cách gọi của anh bạn xấu tính là gì thì kệ nó đi heng. Quần đảo Hoàng Sa là quần đảo thuộc chủ quyền của Việt Nam. Trong video này, mình chỉ xin giới thiệu về vị trí địa lý, các đảo, nhóm đảo cấu thành quần đảo Hoàng Sa để anh em tìm hiểu. Tư liệu mình trích từ trang bách khoa toàn thư Wikipedia bản tiếng Việt, và một số nguồn khác trên Internet, link kèm trong phần mô tả nha anh em. Rồi, tới luôn bác tài. Hoàng Sa là một nhóm khoảng 30 đảo, dạn san hô, cồn cát và bãi đá ngầm ở Biển Đông. Quần đảo nằm cách miền Trung Việt Nam, khoảng 1/3 khoảng cách đến những đảo phía bắc của Philippines, cách đảo Lý Sơn của Việt Nam khoảng 200 hải lý và cách đảo Hải Nam của Trung Quốc khoảng 230 hải lý. Chữ Hoàng Sa có nghĩa là cát vàng. Địa lý tự nhiên. Quần đảo Hoàng Sa là một tập hợp trên 30 đảo san hô, cồn cát, ám tiêu hay còn gọi là dạn san hô nói chung, trong đó có nhiều ám tiêu san hô vòng hay còn gọi là dạn vòng, và bãi ngầm thuộc Biển Đông, ở vào khoảng 1/3 quãng đường từ miền Trung Việt Nam đến phía bắc Philippines. Quần đảo trải dài từ 15 độ 43 phút 10 giây đến 17 độ 06 phút 53 giây bắc, và từ 111 độ 11 phút 12 giây đến 112 độ 53 phút 20 giây đông, có 4 điểm cực Bắc Nam Tây Đông lần lượt tại Đá Bắc, bãi ốc Tai Voi, đảo Chi Tôn và bãi Gò Nổi. Độ dài đường bờ biển đạt 518 km. Điểm cao nhất của quần đảo là một vị trí trên đảo đá với cao độ 14 m, hay 15,2 m. Vùng biển Hoàng Sa trong Biển Đông nằm trong vùng xích đạo. Về khoảng cách đến đất liền, quần đảo Hoàng Sa nằm gần Việt Nam hơn. Cụ thể, khoảng cách từ đảo Chi Tôn 15 độ 47 phút Bắc, 111 độ 12 phút Đông tới đảo Lý Sơn, 15 độ 22 phút Bắc 109 độ 07 phút Đông, là 121,1 hải lý, tương đương 224,3 km. Nếu lấy tọa độ của Cù Lao Ré, tên cũ của Lý Sơn là 15 độ 23,1 phút Bắc, 109 độ 09 phút Đông, từ bản tuyên cáo đường cơ sở của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, ngày 12 tháng 11 năm 1982, thì khoảng cách đến bờ Lý Sơn thu ngắn lại dưới 121 hải lý. Ngoài ra, khoảng cách từ đảo Chi Tôn này đến mũi Ba Làng An, 15 độ 14 phút Bắc 108 độ 56 phút Đông, thuộc đất liền Việt Nam là 134,6 hải lý, tương đương 249,3 km. Trong khi đó, khoảng cách từ đảo Hoàng Sa đảo thuộc quần đảo Hoàng Sa gần Trung Quốc nhất, đến Lăng Thủy Giác thuộc đảo Hải Nam của Trung Quốc là 142,5 hải lý, tương đương 263,9 km. Khoảng cách từ đảo Hoàng Sa tới đất liền lục địa Trung Quốc tối thiểu là 235 hải lý. Nếu Trung Quốc dùng dạn đá ngầm Đá Bắc làm chuẩn để đo đến bờ đảo Hải Nam, tại Lăng Thủy Giác thì khoảng cách là 111,9 hải lý, tương đương 207,2 km, nhưng do đá ngầm không có giá trị như đảo trong việc chuẩn định ranh giới nên lý lẽ này không thuyết phục. Phân nhóm. Quần đảo Hoàng Sa được chia làm hai nhóm đảo là nhóm đảo An Vĩnh và nhóm đảo Lưỡi Liềm. Có tài liệu chia quần đảo làm 3 phần, trong đó ngoài hai nhóm trên thì còn có một nhóm nữa gọi là nhóm Lincoln. Nhóm An Vĩnh. Nhóm đảo An Vĩnh tiếng Anh, Amphitrite Group bao gồm các thực thể địa lý ở phía đông của quần đảo. Theo cách chia thứ hai, nhóm An Vĩnh ở phía đông bắc của quần đảo, nhóm Lincoln ở phía đông và đông nam của quần đảo. Nhóm này bao gồm đảo Bắc, đảo Cây, đảo Cù Mộc, đảo Trung đảo Giữa, đảo Đá, đảo Lincoln, đảo Nam, đảo Phú Lâm, Đá Bông Bay, Cồn Cát Bắc, Cồn Cát Nam, Cồn Cát Tây, Cồn Cát Trung, Hòn Tháp, Đá Trưng Nghĩa, bãi Bình Sơn, bãi Châu Nhai, bãi Gò Nổi, bãi La Mác phần kéo dài phía nam của bãi ngầm chứa đảo Lincoln, bãi Quảng Nghĩa, bãi Thủy Tề, bãi ốc Tai Voi. Theo lịch triều hiến chương loại trí của Phan Huy Chú, An Vĩnh là tên một xã vào thời chúa Nguyễn Đàng Trong, thuộc huyện Bình Dương tức huyện Bình Sơn phủ Tư Nghĩa trấn Quảng Nam, Tư Nghĩa tức phủ Hoàng Nghĩa, đến thời nhà Nguyễn thì trở thành tỉnh Quảng Ngãi. Sách Đại Nam Thực Lục Tiền Biên, quyển 10 ghi chép về xã này như sau. Ngoài biển xã An Vĩnh, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi có hơn 100 cồn cát, chiều dài kéo dài không biết tới mấy ngàn dặm, tục gọi là Vạn Lý Hoàng Sa Châu. Hồi Quốc Sơ đầu triều Nguyễn đặt đội Hoàng Sa, gồm 70 người lấy dân xã An Vĩnh xung vào, hàng năm cứ đến tháng 3 cưỡi thuyền ra đảo, 3 đêm thì tới nơi. Nhóm Lưỡi Liềm. Nhóm đảo Lưỡi Liềm tiếng Anh, Crescent Group bao gồm các thực thể địa lý ở phía tây nam của quần đảo. Nhóm này còn được gọi là nhóm Trăng Khuyết hay nhóm Nguyệt Thiềm. Nhóm Lưỡi Liềm bao gồm đảo Ba Ba, đảo Bạch Quy, đảo Duy Mộng,
đảo Hoàng Sa, đảo Hữu Nhật, đảo Lưỡi Liềm là bãi đá trên có đảo Duy Mộng, đảo Ốc Hoa, đảo Quang Ảnh, đảo Quang Hòa, đảo Chi Tôn, đá Bắc, đá Chim Men Yến, đá Hải Sâm, đá Lồi, đá Sơn Kỳ, đá Trà Tây, bãi Đèn Pha là bãi đá trên có đảo Hoàng Sa, bãi Ngự Bình là bãi ngầm nằm giữa đá Hải Sâm và cặp đảo Quang Hòa, bãi Xà Cừ, vân vân. Khí tượng thời tiết. Nhờ nằm giữa Biển Đông nên quần đảo Hoàng Sa có khí hậu điều hòa, không quá lạnh về mùa đông, không quá nóng về mùa hè nếu so với những vùng đất cùng vĩ độ trong lục địa. Mưa ngoài biển qua nhanh, ở Hoàng Sa không có mùa nào ảm đạm kéo dài, buổi sáng cũng ít khi có sương mù. Lượng mưa trung bình trong năm là 1.170 mm. Tháng 10 có 17 ngày mưa tương đương 228 mm và là tháng mưa nhiều nhất. Không khí Biển Đông tương đối ẩm thấp hơn những vùng biển khác trên thế giới. Ở cả Hoàng Sa lẫn Trường Sa, độ ẩm đều cao, ít khi nào độ ẩm xuống dưới 80%. Trung bình vào tháng 6, độ ẩm ở Hoàng Sa suýt soát 85%. Bão Biển Đông là bão nhiệt đới theo mùa, thường xảy ra những lúc giao mùa, nhất là từ tháng 6 đến tháng 8. Gió mạnh đến 90 gut. Bão giảm đi từ tháng 9 nhưng cũng vẫn còn đến tháng 1. Tuy vậy, vào giữa mùa gió Đông Bắc, bão làm biển trở nên động dữ dội hơn và kéo dài trong nhiều ngày. Khi bão phát xuất từ đảo Luzon đi ngang Hoàng Sa, thì binh sĩ Việt Nam Cộng Hòa đóng trên đảo thấy các triệu chứng như sau: trời oi, khí áp tụt xuống rất nhanh. Trên bầu trời xuất hiện những mây cao tầng bay nhanh như bó lông. Vài giờ sau bầu trời bị che phủ bởi một lớp sương mù mây rất mỏng, mặt trời chung quanh có quầng, rồi dần dần bầu trời trắng nhạt. Sau đó đến lượt những mây quyển tầng thấp có hình vảy cá. Rồi đến một lớp mây quyển tích đen hình như tảng đe phát triển, rất nhanh hình đe dày lên cao lối 3.000 mét, tất cả trở nên đen, u ám, mưa bắt đầu rơi, gió thổi, khí áp xuống nhanh. Trần mây thấp dần xuống, 100 mét hay 50 mét, mây bay nhanh, gió thổi mạnh từng cơn, bão đã tới, cường độ gió bão có thể lối 50 gut đến 90 gut. Khi sấm sét đã xuất hiện thì có thể coi như cơn bão đã qua. Đó là một số thông tin về quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam, thông tin mình chọn lọc từ Wikipedia và một số nguồn khác, có gì sai mong anh em góp ý. Cuối video, mình xin nhắc lại một lần nữa, Hoàng Sa và Trường Sa là hai quần đảo thuộc chủ quyền của Việt Nam, không có gì phải bàn cãi. Cảm ơn các bạn đã xem hết video, nếu thấy hay, hãy cho mình một like, share và bấm nút đăng ký kênh để theo dõi những video mới nhất từ Neo TV nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.